Khi mà nói đến một nền kinh tế lớn như thế nào thì chúng ta sẽ tính là GDP danh nghĩa bằng đô la Mỹ. Tức là cách phổ biến nhất khi người ta nói Mỹ là nền kinh tế lớn nhất thế giới hiện nay hay Trung Quốc đang đứng thứ hai. Với top 10 nền kinh tế lớn nhất châu Á, chúng ta sẽ không tính Nga hay là Thổ Nhĩ Kỳ vào trong cái bảng xếp hạng này, bởi vì đây là các quốc gia xuyên lục địa, đồng thời họ giao lưu chủ yếu với châu Âu. Đài Loan cũng nên được xét theo một quy chế riêng. Và bây giờ hãy đi từ vị trí số 1 xuống vị trí số 10 để xem những ông lớn kinh tế của châu Á thực sự mạnh đến mức nào và Việt Nam đang ở đâu. Đứng đầu châu Á gần như không có gì phải tranh luận, đó là Trung Quốc, với GDP dự báo vào năm 2026 khoảng gần 21.000 tỷ đô la Mỹ. Để dễ hình dung thì quy mô nền kinh tế của Trung Quốc lớn gấp gần 40 lần Việt Nam. Thậm chí quốc gia đứng thứ hai trong cái bảng xếp hạng này thì Trung Quốc vẫn lớn gấp gần 5 lần. Điều đáng sợ ở Trung Quốc không chỉ là dân số hơn 1,4 tỷ người, mà là khả năng biến số lượng dân số khổng lồ ấy thành một bộ máy sản xuất rất lớn. Chúng ta thường gọi Trung Quốc là công xưởng của thế giới, nhưng nói vậy thì vẫn chưa đủ để mà diễn tả hết. Trung Quốc không đơn giản là có nhiều nhà máy, điều quan trọng hơn là họ có cả một hệ sinh thái công nghiệp, tức là họ gần như làm được mọi thứ từ A cho đến Z, từ nguyên liệu cho đến thành phẩm. Một điểm khác khiến Trung Quốc mạnh đó là thị trường nội địa khổng lồ. Một công ty Trung Quốc đôi khi chỉ cần bán khoảng 5% số lượng hàng hóa của mình cho dân số trong nước đã có một lượng khách hàng tương đương dân số của một quốc gia lớn. Một hãng xe điện, một ứng dụng mua sắm hay một thương hiệu điện thoại vì thế có thể đạt quy mô khổng lồ ngay trong nước trước khi bước ra thế giới. Tất nhiên, Trung Quốc cũng đang gặp những vấn đề lớn. Dân số bắt đầu giảm, thị trường bất động sản thì khó khăn, lực lượng lao động thì già đi và tốc độ tăng trưởng không phải lúc nào cũng hừng hực 8 đến 10% như một vài chục năm trước. Nhưng cần nhớ rằng, một nền kinh tế gần 21.000 tỷ đô la Mỹ tăng 4 đến 5% một năm vẫn tạo thêm lượng của cải cực lớn. Vì vậy, ít nhất trong tương lai gần, Trung Quốc vẫn giống như một ngọn núi kinh tế khổng lồ của châu Á, còn cuộc cạnh tranh thực sự hấp dẫn lại nằm ở những vị trí kế tiếp. Đứng thứ hai là Nhật Bản với GDP khoảng 4.379 tỷ đô la Mỹ. Nếu Trung Quốc mạnh nhờ quy mô dân số và mạng lưới sản xuất khổng lồ, Nhật Bản lại là minh chứng cho một kiểu sức mạnh theo dạng khác, đó là tích lũy công nghệ, vốn và năng lực công nghiệp suốt nhiều thế hệ. Có những lĩnh vực Nhật Bản không nhất thiết phải bán chiếc điện thoại cuối cùng cho người tiêu dùng. Họ có thể bán máy móc để người khác sản xuất điện thoại hoặc vật liệu để người khác sản xuất chip. Đây chính là một cái phần công nghiệp rất là sâu, tích lũy trong hàng chục năm và không thể xây dựng chỉ trong một sớm một chiều, đi tắt đón đầu thì cũng chịu. Nhật Bản từng có thời kỳ còn đáng sợ hơn hiện nay. Cuối những năm 1980, nền kinh tế Nhật Bản tăng trưởng đến mức nhiều người Mỹ từng lo rằng Nhật có thể vượt qua Mỹ. Doanh nghiệp Nhật mua bất động sản nổi tiếng ở Mỹ, các thương hiệu Nhật xuất hiện ở khắp nơi trên thế giới, còn đất Tokyo tăng đến mức khó tin. Sau đó, bong bóng tài sản vỡ, Nhật Bản bước vào nhiều thập niên tăng trưởng chậm. Dân số bây giờ thì già đi, số trẻ em sinh ra thì ít dần, lực lượng lao động cũng kém dần. Đó là nghịch lý của Nhật Bản ngày nay, một đất nước rất giàu nhưng không còn tăng trưởng nhanh. Ngay sau Nhật Bản, đứng ở vị trí thứ ba là Ấn Độ với GDP khoảng 4.153 tỷ đô la Mỹ. Nếu Trung Quốc là gã khổng lồ đã trưởng thành, Nhật Bản là một gã nhà giàu đang già đi, thì Ấn Độ giống như một thanh niên khổng lồ vẫn đang lớn rất nhanh. Điểm quan trọng nhất của Ấn Độ là dân số đã vượt Trung Quốc một vài năm gần đây và còn tương đối trẻ. Điều này tạo nên một thị trường mà gần như doanh nghiệp toàn cầu nào cũng thèm muốn. Chỉ cần 100 triệu người Ấn Độ từ nhóm thu nhập thấp bước lên tầng lớp trung lưu thì lượng người tiêu dùng mới đã có thể nói là tương đương với dân số của cả Việt Nam. Giả sử 100 triệu người đó bắt đầu mua điều hòa, xe máy, ô tô, điện thoại ngon hơn, đi máy bay, mua bảo hiểm, vay tiền mua nhà hay là ăn nhà hàng. Chỉ một thay đổi rất nhỏ trong đời sống của một phần nhỏ dân số đã tạo ra lượng tiêu dùng khổng lồ. Điểm mạnh thứ hai của Ấn Độ nằm ở dịch vụ và công nghệ thông tin. Nếu Trung Quốc nổi tiếng với những nhà máy khổng lồ, thì Ấn Độ nổi tiếng với lập trình viên, kỹ sư, trung tâm dữ liệu, dịch vụ doanh nghiệp, dược phẩm và đội ngũ lao động nói tiếng Anh rất đông. Nhưng Ấn Độ hiểu rằng chỉ làm dịch vụ là chưa đủ. Họ đang cố kéo thêm sản xuất công nghiệp vào trong nước. Ví dụ điện thoại thông minh, chip, ô tô, năng lượng tái tạo và hạ tầng đang được đầu tư rất mạnh. Nếu quá trình này thành công, Ấn Độ sẽ vừa có thị trường nội địa khổng lồ, vừa có dịch vụ, vừa có công nghiệp. Đó là lý do nhiều dự báo cho rằng nước này sẽ còn leo rất cao trong bảng xếp hạng kinh tế thế giới. Tuy nhiên, Ấn Độ cũng có một nghịch lý. Tổng GDP thì cao, nhưng mà thu nhập bình quân đầu người vẫn chỉ khoảng vài nghìn đô, thậm chí là thấp hơn cả Việt Nam. Chiếc bánh lớn nên chia đều cho gần 1,5 tỷ người, thì mỗi người nhận được một phần rất nhỏ trong chiếc bánh. Vì vậy, nếu chỉ xét về quy mô nền kinh tế, Ấn Độ có thể sẽ sớm vượt Nhật Bản, nhưng mà để người dân trung bình giàu ngang người Nhật
thì còn là câu chuyện rất xa nữa. Xuống vị trí thứ tư là Hàn Quốc với GDP khoảng 1.931 tỷ đô la Mỹ. Khoảng cách từ Ấn Độ xuống Hàn Quốc rất lớn, khoảng gấp đôi Hàn Quốc. Nhưng Hàn Quốc lại có chất lượng công nghiệp cực kỳ đáng nể. Hàn Quốc mạnh ở bán dẫn, điện tử, pin, ô tô, hóa chất và đóng tàu. Và đây đều là những ngành tạo ra giá trị cao. Một cái chip bé bằng móng tay có thể đáng giá hơn cả một bao nông sản nặng hàng chục kg. Thậm chí nếu như không muốn nói là cả một xe nông sản hoặc nhiều xe nông sản. Quan trọng là dân số Hàn Quốc thì ít, chỉ hơn 50 triệu dân nhưng tạo ra nền kinh tế gần 2.000 tỷ đô la Mỹ. Nó cho thấy năng suất của Hàn Quốc cao đến mức nào. Và đây cũng là bài học khá hay cho các quốc gia đang phát triển. Kinh tế không thể lớn mãi chỉ bằng cách có thêm người lao động, làm nhiều thì ăn nhiều. Đến một lúc nào đó phải khiến mỗi lao động tạo ra nhiều giá trị hơn. Nền kinh tế lớn thứ 5 của châu Á đó là một quốc gia Đông Nam Á, Indonesia, GDP khoảng 1.540 tỷ đô la Mỹ. Indonesia có thứ mà Việt Nam, Thái Lan và Malaysia đều không có ở quy mô tương tự. Đó là dân số rất đông, một thị trường gần 300 triệu dân. Dân số đông thì giúp như thế nào? Dân số đông thì giúp nước này không quá phụ thuộc vào xuất khẩu, bởi vì riêng người dân trong nước cũng đã là rất lớn rồi. Ngoài dân số, Indonesia còn rất giàu tài nguyên. Họ đang cố buộc doanh nghiệp phải xây nhà máy chế biến sâu ngay trong nước mình. Đó là con đường mà Indonesia muốn đi, từ nước bán tài nguyên thành nước vừa khai thác tài nguyên và vừa sản xuất công nghiệp ngay trong nước. Nền kinh tế lớn thứ 6 của châu Á đó là Ả Rập Xê Út với GDP khoảng gần 1.400 tỷ đô la Mỹ. Sức mạnh của Ả Rập Xê Út rõ ràng được xây trên dầu mỏ. Quốc gia này đang ngồi trên một trong những kho dầu khổng lồ nhất thế giới và nhiều thập kỷ qua đã kiếm được lượng tiền khổng lồ từ xuất khẩu năng lượng. Những người Ả Rập Saudi hiểu rằng họ không thể sống mãi bằng dầu. Vì vậy họ đang dùng chính tiền để bán dầu, chuẩn bị cho một tương lai ít phụ thuộc vào dầu mỏ hơn. Họ phát triển du lịch, hàng không, vận tải, tài chính, công nghệ và những siêu dự án đô thị liên tục được đổ tiền, thậm chí cả thể thao nữa. Hãy nhìn Ronaldo là biết. Câu chuyện của Ả Rập Xê Út vì thế khá hay. Họ đang cố biến tài nguyên dưới lòng đất thành tài sản, công ty và những thành phố trên mặt đất. Đứng ở vị trí thứ 7 là Israel với GDP bây giờ không còn tính bằng nghìn nữa mà tính bằng trăm, 720 tỷ đô la Mỹ. Đây là một trường hợp đặc biệt bởi dân số thì không đông, chỉ khoảng tương đương thành phố Hồ Chí Minh, thậm chí còn kém thành phố Hồ Chí Minh, nhưng nền kinh tế lại lớn hơn nhiều quốc gia có hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu dân. Israel thì mạnh ở công nghệ, phần mềm, an ninh mạng, quốc phòng, thiết bị y tế, nghiên cứu và hệ sinh thái khởi nghiệp. Những ngành này có đặc điểm chung là không cần hàng triệu công nhân, nhưng mà giá trị tạo ra trên mỗi người thì rất lớn. GDP bình quân đầu người của Israel cũng cao hơn Việt Nam rất nhiều. Đây là một ví dụ khác cho thấy muốn giàu không nhất thiết phải có dân số đông, quan trọng là mỗi người phải tạo ra nhiều giá trị. Nền kinh tế lớn thứ 8 của châu Á đó là Singapore với GDP khoảng 660 tỷ đô la Mỹ. Đây có lẽ là trường hợp gây ngạc nhiên nhất trong danh sách. Nước này thì dân số không đông, bằng một nửa thành phố Hồ Chí Minh thôi, diện tích còn nhỏ hơn nhiều tỉnh của Việt Nam, nhưng GDP lại lớn hơn Việt Nam khoảng 130 tỷ đô la Mỹ. Singapore thì lấy đâu ra dầu mỏ, lấy đâu ra thị trường lớn, đến diện tích đất ở họ còn chẳng có, nước ngọt họ cũng thiếu. Thứ họ có là vị trí địa lý tuyệt đẹp, nằm trên tuyến hàng hải quan trọng, cộng với cảng biển, sân bay, ngân hàng, tài chính, vận tải và một môi trường kinh doanh cực kỳ hiệu quả. Họ giống như một cửa hàng nhỏ nhưng nằm ngay ngã tư đông nhất của thành phố. Cửa hàng không cần rộng nhưng tiền chảy qua đó rất nhiều. Và bây giờ chúng ta có vị trí thứ 9. Vị trí thứ 9 là một quốc gia nổi tiếng với dầu mỏ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất với GDP khoảng 622 tỷ đô la Mỹ. Thì nghĩ đến cái nước này là nghĩ ngay đến dầu, nghĩ ngay đến Dubai. Nhưng nếu chỉ có dầu thì Dubai ngày nay đã không trở thành một trung tâm du lịch, tài chính và hàng không nổi tiếng toàn cầu. Nếu chỉ có dầu thì ai đi du lịch đến đó để mà nhìn dầu mỏ làm gì? Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã dùng tiền từ dầu mỏ để xây sân bay, hãng hàng không, cảng biển, khách sạn, bất động sản và trung tâm tài chính. Dubai thì đặc biệt thành công trong việc trở thành một nơi trung chuyển con người và hàng hóa giữa châu Á, châu Âu và châu Phi. Đó là lý do một đất nước chỉ hơn chục triệu dân vẫn tạo ra nền kinh tế lớn hơn Việt Nam gần 100 tỷ đô la Mỹ. Và đứng thứ 10 đã là Việt Nam hay chưa? Thì vị trí cuối cùng trong top 10 thuộc về Thái Lan, nhưng hãy kiên nhẫn đợi Việt Nam xem Việt Nam đang đứng cách Thái Lan bao xa. Thái Lan có GDP khoảng 580 tỷ đô la Mỹ và đây chính là đối thủ khiến câu chuyện trở nên rất gần gũi với Việt Nam. Thái Lan từng đi trước chúng ta khá xa, họ công nghiệp hóa từ sớm, phát triển ngành ô tô rất mạnh, du lịch khổng lồ, điện tử, hóa dầu và nhiều tập đoàn tư nhân lớn. Nhưng vài năm gần đây, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Thái Lan khá chậm.
Trong khi đó, Việt Nam vẫn duy trì tốc độ tăng trưởng cao, khoảng cách vì thế liên tục thu hẹp. Hiện Thái Lan khoảng 580 tỷ đô la Mỹ, trong khi Việt Nam khoảng 527 tỷ đô la Mỹ, chênh lệch chỉ hơn 50 tỷ đô la Mỹ. Và nếu chỉ nhìn hai quốc gia, cảm giác rất rõ là Việt Nam sắp vượt. Thậm chí theo một số cách tính, ở đây phải nói rõ là theo một số cách tính thì Việt Nam đã vượt Thái Lan về quy mô nền kinh tế rồi. Và mình cũng đã làm những câu chuyện về chủ đề Việt Nam đã vượt Thái Lan rồi. Và ngoài top 10, ngay sát top 10 đó là Việt Nam ở vị trí thứ 11. Việt Nam có GDP danh nghĩa khoảng 527 tỷ đô la Mỹ, đứng ngay phía sau Thái Lan theo cách xếp hạng của cái bảng xếp hạng này. Đây là một vị trí rất đáng chú ý nếu nhìn lại lịch sử kinh tế của nước ta. Chỉ khoảng 30 năm trước, Việt Nam vẫn là một nền kinh tế nhỏ, thu nhập thấp, chủ yếu là làm nông thôi. Ngày nay thì điện thoại, máy tính, điện tử, máy móc, dệt may, giày dép và đồ gỗ của Việt Nam được xuất khẩu đi khắp nơi trên thế giới. Việt Nam cũng sở hữu một lợi thế rất lớn là hơn 100 triệu dân, lực lượng lao động tương đối dồi dào và nằm ngay cạnh Trung Quốc. Trung Quốc lại là trung tâm sản xuất lớn nhất của thế giới. Nhiều doanh nghiệp quốc tế muốn đa dạng hóa chuỗi cung ứng đã lựa chọn Việt Nam như một điểm đến quan trọng. Nhưng vị trí thứ 11 đã an toàn hay chưa? Câu trả lời là chưa an toàn. Ngay phía sau sẽ là Malaysia, Philippines và Bangladesh. Chênh lệch giữa các nước chỉ là vài chục tỷ đô. Một năm mà nước này tăng trưởng mạnh, một đợt mà đồng tiền nội tệ mất giá hay cuộc khủng hoảng cũng có thể làm mọi thứ thay đổi nhanh. Đặc biệt, Philippines là đối thủ rất đáng gờm bởi dân số cũng hơn 100 triệu người, nhiều hơn Việt Nam và lại tăng trưởng nhanh. Bangladesh thì quy mô nền kinh tế của họ lớn, họ có gần 180 triệu người. Vì thế Việt Nam không chỉ đuổi Thái Lan mà đồng thời còn phải nhìn vào gương chiếu hậu để xem các nước ngoài cái top 11 này họ đang tiến lên như thế nào. Như vậy, nếu chỉ dựa vào khoảng cách hiện tại, nhiều người có thể đoán đến một vài năm nữa Việt Nam vượt Thái Lan là xong. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ vượt Thái Lan chưa chắc đã đồng nghĩa vào top 10. Một lần nữa lại phải nhắc lại là theo một số cách tính thì Việt Nam đã vượt Thái Lan rồi. Tại sao ư? Bởi vì trong lúc Việt Nam đuổi Thái Lan thì Philippines có thể vượt cả Thái Lan và Việt Nam. Malaysia có thể tiếp tục tăng trưởng. Bangladesh với dân số rất lớn cũng đang tiến lên. Có nghĩa là vị trí số 10 không đứng yên chờ Việt Nam để tiến vào. Một kịch bản tương đối hợp lý đó là khoảng bước vào đầu thập niên sau, Việt Nam mới thực sự có cơ hội chen chân ổn định vào nhóm 10. Ở đây dùng từ ổn định tức là vào rồi và giữ được vị trí của mình. Tất nhiên, đây không phải là một cột mốc chắc chắn. Cái GDP này thì nó tính bằng đồng đô la Mỹ và nó phụ thuộc không chỉ vào tăng trưởng kinh tế mà còn phụ thuộc vào lạm phát và tỷ giá. Việt Nam có thể tăng trưởng nhanh, nhưng mà nếu đồng tiền nội tệ của chúng ta mất giá mạnh so với đồng đô la Mỹ thì khi mà cái quy mô nền kinh tế quy đổi sang đô la Mỹ thì chúng ta lại bị thiệt một tí. Ngược lại, nếu tỷ giá ổn định, nền kinh tế cứ tăng 7-8% liên tục, thậm chí là cao hơn và năng suất được cải thiện, Việt Nam có thể sẽ tiến nhanh hơn dự kiến. Điều quan trọng nhất là Việt Nam phải duy trì tốc độ tăng trưởng cao trong thời gian dài. Một năm tăng 8% rất tốt, nhưng không đủ để thay đổi vị thế. Nếu duy trì được cái câu chuyện tăng như thế 8%, 9% trong hàng thập kỷ thì lại là chuyện hoàn toàn khác. Hiệu ứng lãi kép sẽ khiến khoảng cách thay đổi cực mạnh. Nhưng chúng ta cũng đã nhìn thấy một bước tiến rất dài của kinh tế Việt Nam rồi. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.